Kỷ niệm hạnh phúc nhất đời anh là gì? Với người đang kể chuyện này, đó là năm 4 tuổi, một buổi tối mùa hè ấm áp, chạy thẳng về phía dinh thự quá giờ đi ngủ từ lâu. Cha mẹ anh và Alfred đứng chắn giữa anh và ngôi nhà, tay nắm chặt tay nhau. Cả nhà đang chơi một trò chơi. Anh phải lao hết sức vào vòng tay họ để tìm cách lọt vào trong. Nhưng lần nào, họ cũng chặn anh lại, giữ anh ở lại thêm một chút để cả nhà được chơi cùng nhau lâu hơn. Lật từng trang, kể từng phang, Comics Recap đây anh em ơi! Hôm nay mình mở một series hoàn toàn khác, tối tăm, ám ảnh, đẫm máu hơn hẳn mọi thứ mình từng kể. The Batman Who Laughs. Anh vẫn còn nhớ mùi cỏ mới cắt, mặt trời đỏ như con mắt đẫm máu ngó qua kẽ lá. Nhưng trên hết, anh nhớ tiếng cười. Cả nhà cười như những kẻ điên giữa lúc bầu trời sập tối sau lưng ngôi nhà. Cắt về Gotham hiện tại, Batman cùng Alfred đang truy đuổi một đoàn xe tải hàng nặng của công ty vỏ bọc Happy Trails, chuyên tuồn hàng lậu ra khỏi Gotham bằng những khoang giấu bí mật ép trong sàn xe. Tin đồn ngoài đường cho biết chúng đang buôn lậu chính những xác chết vô danh từ nhà xác thành phố, đáng lẽ phải được chôn tử tế ở nghĩa trang người nghèo, nhưng lại bị tuồn ra ngoài thành phố để chặt nhỏ. Batman không giấu nổi cơn giận. Đây là những con người đã sống và chết ngay tại Gotham. Những người thành phố đã thất bại trong việc bảo vệ khi còn sống, giờ còn bị chính bọn buôn lậu này xâm phạm thi thể. Anh lái chiếc Bat Raptor đâm xuyên qua nguyên một căn nhà cổ đang được chở trên chiếc xe đầu kéo, đấu với ít nhất 3 tay súng cùng đám xe hộ tống, bắn 2 sợi dây móc treo bổng 2 chiếc xe hộ tống lên gầm cầu vượt, phóng batarang làm chập điện động cơ, rồi hạ gục tên xạ thủ cuối cùng ngay trên nóc căn nhà di động. Alfred phát hiện những khoang giấu được gia cố ép trong sàn xe. Batman quét sàn, tự tay gắn một khối Batcharge rồi kích nổ, phá tung khoang bí mật. Đáng lẽ những thi thể này phải được yên nghỉ ở Pottersfield, nghĩa trang thành phố dành cho những người vô danh, một cánh đồng đẹp thoai thoải xuống bờ vịnh. Vậy mà thứ nằm trong khoang giấu không phải hàng lậu thông thường, một cỗ quan tài kim loại. Batman mở nắp, nhìn xuống và chết lặng. Gương mặt bên trong là chính anh. Tại nhà xác Gotham, pháp y kết luận người chết là Bruce Wayne, khoảng 42-43 tuổi, không vết thương, không tổn thương nội tạng, nguyên nhân tử vong chưa rõ. Nhưng càng soi kỹ, Batman và Alfred càng rợn người. ADN khớp tuyệt đối, các vết sẹo cũng khớp, vết bỏng từ Ducat, vết rách từ Harvey Dent ngày hắn hóa Two-Face, nhưng chỉ khớp đến một mốc nhất định. Nhưng vết sẹo của vài năm gần đây, đặc biệt là chấn thương từ cú đánh gãy lưng của Bane, lại hoàn toàn không có trên xác này. Kết luận, đây là một Bruce Wayne khác, đến từ một dòng thời gian song song, người đã chọn một con đường khác ở đúng khúc quanh định mệnh đó. Sau khi bị Bane bẻ gãy lưng, người này giải nghệ khỏi vai trò Batman, chuyển sang giúp Gotham theo một cách khác, các dự án dân sự, xây dựng xanh. Móng tay anh ta còn dính sợi Ecofiber, dùng trong ngành xây dựng bền vững, giấu hẳn nơi ngón tay, cho thấy người này đã kết hôn. Một hình xăm nhỏ hình bông hoa khắc chữ mây trên tay, càng gây sốc hơn, chính là cái tên mà Bruce từng định gợi ý với Selina nếu hai người có một đứa con gái. Một cái tên gợi về một sự khởi đầu mới. Quanh mắt và khóe miệng người này còn hằn rõ những nếp nhăn cười, dấu vết của một người đã sống một cuộc đời thật sự hạnh phúc. Batman lặng người, nhìn xác chết của chính mình ở một vũ trụ khác, rồi đột nhiên đông cứng. Alfred, là hắn, tôi biết chắc. Anh ra lệnh đưa mình tới đó ngay lập tức, không chậm trễ thêm một giây. Trại tân thần Arkham, một cảnh tượng hỗn loạn. Lính gác gọi bộ đàm cầu cứu. Tiếng súng, tiếng la hét, một đống dáng khoác áo choàng Batman đã đột nhập dù, vừa mới làm lại toàn bộ cơ chế an ninh. Nhưng nhìn kỹ thì đó không phải Batman mà anh em biết. Khắp thân hình hắn lởm chởm toàn súng là súng. Grim Knight, phiên bản Batman dùng súng. Hắn tàn sát không thương tiếc, dao găm xuyên cổ, súng nã thẳng vào lính gác. Một tù nhân trong xà lim, chính là Mr. Freeze. Van xin hắn, hãy nghĩ tới điều gì đó tốt đẹp, theo đúng lời khuyên của bác sĩ khi mất kiểm soát. Nhưng đáp lại chỉ là một cột lửa thiêu sống ông ta đang giãy giọa, gào thét, nó bỏng lắm. Rồi Grim Knight áp bàn tay đẫm máu lên máy quét, mở khóa buồng giam đặc biệt, buông một câu chào người bạn cũ. Và từ khung cửa sáng lòa, một bóng dáng thứ hai bước vào, tay xích, tay dìu, chiếc mũ gai che kín mắt, trên nụ cười nhe răng dứa máu. Batman Who Laughs. Còn quái vật thật sự của câu chuyện này, gã Joker đang bị giam, hoảng loạn cầu xin. Khoan đã, ta có thể hợp tác, có thể làm việc cùng nhau. Hắn chỉ đáp câu trả lời của ta, rồi bổ một nhát dìu duy nhất xuyên thẳng đầu gã, khép lại lạnh tanh là HA. Gã tại trụ sở cảnh sát Gotham, Batman thật giải thích cho ủy viên Gordon. Anh cố tình tắt đèn tín hiệu Bat Signal vì cả thành phố đang hoảng sợ, dù trong thâm tâm ai cũng biết đó không phải anh.
Sinh vật kia là một kẻ săn mồi đỉnh cao, đến từ một chiều không gian nơi mọi hy vọng và nỗi sợ hãi của con người tồn tại thành vật chất thật. Hắn từng chinh phục và hủy diệt hết thế giới này tới thế giới khác. Theo giả thuyết của Batman, trái tim của Joker chứa một thứ siêu độc tố duy nhất sẽ được giải phóng lúc hắn chết, biến bất cứ ai giết hắn thành Joker tiếp theo. Con quái vật này chính là một Bruce Wayne khác, mang trọn vẹn ký ức, huấn luyện, tâm trí của Batman, nhưng đã được giải phóng khỏi mọi quy tắc đạo đức. Trái tim đen tối như chính Joker, hiện thân sống động cho ý tưởng rằng Batman luôn luôn thắng. Còn kẻ tòng phạm đầy súng ống mở đường cho hắn ở Arkham. Gã Grim Knight tàn bạo đã tàn sát lính gác và suýt giết chết Mr. Freeze, cũng là một Bruce Wayne khác nữa. Batman còn phát hiện gã Joker vừa bị giết trong xà lim chỉ là một diễn viên đóng thế, một trong những gã hề của Joker, được cài vào từ nhiều ngày trước, như thể chính Joker thật đã biết trước chuyện này sẽ xảy ra. Cái tên giả của diễn viên đó qua nhiều lần đổi, ghép lại đánh vần thành sang. Tiếng lóng cũ trong giới hài kịch Gotham, ý chỉ một nghệ sĩ vừa trình diễn màn hay nhất sự nghiệp, đến mức có chết cũng được. Nhưng câu chuyện chưa dừng ở đó. Batman chợt hiểu ra tất cả. Anh biết chính xác đâu sẽ là khoảnh khắc hạnh phúc nhất đời Joker. Ngay trong hang rơi, anh gằn giọng ra lệnh cho Alfred mở lại toàn bộ hệ thống an ninh đường thủy đã từng bị khóa, để một thứ gì đó có thể trồi lên từ dưới làn nước đen. Đó chính là Joker thật, đã chờ sẵn dưới làn nước từ bao giờ. Ướt sũng ngòi lên, cợt nhả rằng lẽ ra hắn phải gõ cửa. Cốc cốc trước, Batman tuyên bố, người sẽ an toàn ở đây. Từ chối giết hắn dù từng có những khoảnh khắc muốn ra tay. Nhưng Joker cười khẩy đáp lại rằng hắn không hề muốn an toàn, và cả Batman cũng vậy. Rồi bất ngờ rút ra một khẩu súng giấu sẵn, tự bắn thẳng vào ngực mình, vào đúng trái tim. Trước khi Batman kịp phản ứng, buông đúng một lời cảnh báo cuối cùng. Cách duy nhất để ngươi đánh bại được hắn là trở thành hắn. Trái tim Joker ngừng đập, và đúng như giả thuyết Batman từng nói, thứ siêu độc tố giấu trong tim hắn phun thẳng vào mặt Bruce. Ngay sau đó, Alfred hoảng hốt nhận ra có gì đó rất sai. Batman đang đứng đó và đang mỉm cười. Sao ngài lại cười như vậy? Có chuyện gì không ổn? Batman cảm nhận lại đúng cảm giác của kỷ niệm hạnh phúc nhất thuở nhỏ. Vòng tay của Alfred vẫn giữ chặt anh lại, vẫn gọi tên anh. Nhưng giờ đây, tất cả những gì anh còn nghe được chỉ là một âm thanh duy nhất. Nếu anh em thấy phần mở đầu này đủ rùng rợn để theo tới cùng, nhớ để lại một like cho mình có thêm động lực đi hết chặng đường tăm tối này nhé. Và rồi, trang cuối cùng của số đầu tiên khép lại bằng một hình ảnh ám ảnh, một Batman với nụ cười nhạch dài kinh dị. Cười vang giữa xác chết của Joker, khi dòng chữ chú thích chỉ vỏn vẹn là tiếng cười. Toàn bộ đoạn mở đầu hóa ra chính là ký ức của chính Bruce, kỷ niệm hạnh phúc nhất đời anh, và khoảnh khắc anh sa ngã, mãi mãi gắn liền với nhau bằng đúng một thứ, tiếng cười của gia đình, giờ đã biến chất thành cơn điên loạn. Tựa đề chính thức của câu chuyện được hé lộ, Ngôi nhà cười, phần 1. Ngay sau đó, mạch truyện đưa mình xuống hầm Batcave, giữa một ca phẫu thuật khẩn cấp căng thẳng đến nghẹt thở. Bruce và Alfred đang cặm cụi bên một bệnh nhân bị trói chặt, trích đầy dây nhợ, đang hấp hối. Không ai khác chính là gã Joker thật, bị bắt sống từ cuối chương trước, được giữ mê man bằng liều kháng độc Joker Toxin tự chế, chỉ đủ hiệu lực chưa tới một tuần trước khi cơ thể hắn hóa dạng còn quái vật như phiên bản đối nghịch kia. Alfred phản đối kịch liệt, gọi thẳng đây là hành vi phi đạo đức. Nhưng Bruce gằn giọng cắt ngang, đây là phòng mổ, cứ tiếp tục hút máu. Với anh, cứu sống kẻ thù không đội trời chung lúc này không phải vì lòng trắc ẩn, mà vì hắn là chìa khóa duy nhất để hiểu con quái vật đang săn đuổi cả nhà. Ngay giữa ca mổ, Joker bất ngờ tỉnh dậy, cười khanh khạch qua ống thở, khiến Batman giật mình hỏi, Joker? Alfred trấn an, đó chỉ là phản xạ sinh lý bình thường, không phải ý thức. Tựa đề chính thức của chương mới được hé lộ ngay tại đây, Ngôi nhà cười, phần 2. Câu chuyện lập tức nhảy sang một vụ án mạng khác giữa lòng Gotham. Một chiếc xe đang chạy êm ả nghe radio, bỗng bị thứ gì đó từ trên trời rơi thẳng xuống đầu xe, đâm sầm kinh hoàng. Nạn nhân một lần nữa lại là Bruce Wayne, nhưng là một Bruce Wayne khác, đến từ một vũ trụ song song. Đúng như nỗi lo Batman từng nói ở chương trước. Tại hiện trường, một thám tử Bullock đang cùng ủy viên Gordon khám nhận tử thi. Nhưng ngay dưới lớp hóa trang, đó chính là Batman. Harvey Bullock thật đang xin nghỉ phép điều trị thoát vị, nên Bruce mượn luôn danh tính ông để tiện điều tra mà không gây hoảng loạn dư luận. Gordon nhận ra ngay có gì đó khang khác ở Halfong này. Ánh mắt lo lắng hỏi thằng anh có ổn không Batman. Bruce chỉ đáp gọn, mình ổn, rồi xin quay lại việc, che giấu một nỗi ám ảnh mà khán giả chưa biết là gì, cho tới tận cuối chương. Khám nghiệm cho thấy Bruce Wayne này từng làm tới chức thị trưởng Gotham.
đã giải nghệ khỏi vai trò Batman ngay sau cái chết của Jason Todd, sống một quãng đời hạnh phúc thật sự. Trong ví còn cả bài diễn văn ăn mừng một hợp đồng năng lượng liên bang. Có lẽ ông đang dự tiệc trên một khinh khí cầu thì bị kéo xuyên chiều không gian tới đây. Trên ngực nạn nhân có một vết chích lấy mẫu máu và mô. Kẻ sát nhân đã rút máu tim, phần tế bào cuối cùng chết đi và bền nhất trong cơ thể, để tổng hợp một loại huyết thanh. Giả thuyết rợn người được đặt ra ngay tại hiện trường. Con quái vật đến từ một chiều không gian, nơi vật chất tối phản chiếu đúng nỗi sợ và hy vọng sâu kín nhất của con người. Và nó đang cố biến những tế bào đó thành thứ có thể lây nhiễm Dark Matter vào bất kỳ ai, biến họ thành đúng ác mộng của chính họ, những kẻ săn mồi. Giữa lúc đó, Harvey Bullock thật xuất hiện, khiến đám cảnh sát trẻ bối rối, tưởng nhầm Harv kia chính là ông. Vô tình để lộ một chi tiết vừa hài vừa rùng rợn. Cả sở cảnh sát đang âm thầm mở một quỹ cá cược, xem giữa Grim Knight và gã cười, biệt danh họ đặt cho con quái vật, ai sẽ hạ được Batman trước. Bullock thật giận dữ, quát tháo đám đinh mới, còn Gordon chỉ biết lắc đầu xin lỗi thầy, rồi kéo riêng Harv, thực chất là Batman, ra một góc, bảo cần cho anh xem một thứ, một tấm bản đồ Gotham cổ. Ngay khi tấm bản đồ được dở ra, mạch truyện lập tức tua ngược về đúng sự kiện đã khiến Batman trông có vẻ không ổn. Đêm nay, một truyền viếng thăm định mệnh tới Wayne Tower. Gordon từng kể cho Bruce nghe về một hệ thống bí mật tên Last Laugh, di sản của chính những gia tộc sáng lập Gotham từ thế kỷ 18, ra đời sau một trận đại dịch quét sạch 1/3 thành phố. Một phương án phòng thủ tối hậu có thể niêm phong toàn bộ Gotham, thanh lọc không khí và nước, tự cách ly khỏi bất kỳ thảm họa sinh học hay hóa học nào lan tràn từ bên trong. Trung tâm điều khiển nằm ở tầng bảo mật cao nhất Wayne Tower, chỉ mở được bằng ADN của đúng hai người, Bruce Wayne và người gác cổng trung thành tên Bill, một cựu nhân viên từng bị Scarecrow làm bị thương, được chính Bruce âm thầm trả tiền phẫu thuật đặt máy trợ tim. Luôn biết ơn Mr. Wayne, hết lòng mà không hề hay biết đó chính là Batman. Nhưng ngay khi cửa hầm vừa mở, thảm kịch ập đến. Grim Knight, kẻ tòng phạm tàn bạo của con quái vật, một phiên bản Batman khác, đã đánh mất mọi ranh giới đạo đức từ một thế giới nơi chính Wayne Enterprises bị vũ khí hóa triệt để, đã lẻn vào từ trước, tàn sát không thương tiếc toàn bộ đội bảo vệ canh giữ hầm Last Laugh bằng dao găm và tay không. Batman kịp lao tới ngăn chặn, hét lên dừng lại, rồi lao thẳng qua cửa kính, đối đầu trực diện. Một trận đấu tay đôi cân não diễn ra. Grim Knight nhanh và tàn bạo hơn, nhưng Batman của chúng ta đã âm thầm luyện một chiêu thức hoàn toàn mới, một đòn tự chế theo đúng nghĩa đen mà đối thủ không thể đoán trước vì nó chưa từng tồn tại ở bất kỳ đâu ngoài đầu anh. Nhưng ngay khi tưởng chừng đã không chế được đối thủ, Batman chợt nhận ra mọi thứ, kể cả việc nằm im ngoài tầm bắn, đều nằm trong tính toán của Grim Knight. Một phát đạn bất ngờ găm thẳng vào sườn Batman. Một viên đạn gây tê đặc biệt cắm sẵn một mũi Bat Taser, vừa hạ gục vừa chặn luôn mọi tín hiệu âm thanh anh phát ra. Grim Knight ung dung đứng dậy, tự nhận mình chính là phiên bản Bruce Wayne sẽ trở thành nếu tên sát nhân Joe Chill năm xưa đánh rơi khẩu súng và chính cậu bé Bruce nhặt lấy nó. Một Batman ở trạng thái chiến tranh tổng lực với cả thế giới, không còn ranh giới đạo đức nào sót lại. Hắn thản nhiên tuyên bố đang tháo gỡ toàn bộ hệ thống Last Laugh bằng một giao thức đặc biệt hắn từng có ở thế giới của mình. Một phương án kích nổ có kiểm soát để săn bằng tòa tháp, đề phòng trường hợp Batman gục ngã và mọi hồ sơ mật bị lộ ra ngoài. Batman gào lên, van xin đừng làm vậy, nhưng vô ích. Viên đạn Taser đã chặn hết âm thanh, không ai bên trong nghe được lệnh hủy. Giữa những lời cuối cùng đầy khinh miệt, gọi Bruce là phiên bản khốn khổ nhất, thất bại nhất trong toàn bộ đa vũ trụ, một Batman ác mộng, một trò đùa tồi. Grim Knight ung dung rời đi, đúng lúc quả bom bên trong tòa nhà đếm ngược về không. Cả tòa Wayne Tower đổ sụp trong một tiếng nổ long trời, kéo theo một sự im lặng đáng sợ trước khi tiếng la hét của cả thành phố vang lên khắp Gotham. Cắt trở lại hiện tại, ống kính quay về đúng khoảnh khắc Bruce, người vừa sống sót sau thảm họa đó, lồng lộn xông vào phòng phẫu thuật, gào lệnh đánh thức Joker dậy ngay lập tức. Alfred cố cảnh báo gã vẫn còn mê man vì thuốc, nhưng Bruce không còn kiên nhẫn. Anh túm lấy Joker, lay mạnh, buộc hắn tỉnh dậy để khai ra kế hoạch thực sự của con quái vật. Joker chỉ đáp lại bằng tràng cười khan đặc trưng, rồi buông đúng một câu vừa đùa cợt vừa thật lòng. Hắn không hề biết kế hoạch đó, chỉ có đúng một người trên đời biết. Và chưa khép lại bằng một cú twist gây sốc, mạch phim lặng lẽ chuyển tới một cửa hàng tạp hóa nhỏ, nơi một nhân viên đội mũ lưỡi chai đỏ đang âm thầm làm việc dưới một cái tên giả. Cho tới khi chính ủy viên Gordon tìm đến tận nơi, van nài anh ta giúp đỡ vì đang có một con quái vật lộng hành ngoài kia, đúng vào điểm yếu chí mạng của người bạn đông. Người nhân viên hỏi lại lạnh lùng tại sao lại là mình, và Gordon giọng nghẹn lại
thốt ra sự thật gây sốc. Đó chính là con trai ruột của ông, James Gordon Jr., một kẻ vốn mang trong mình bản chất lạnh lùng đến rợn người. Và có lẽ, trong cả thành phố Gotham, chỉ có anh ta mới đủ hiểu một con quái vật thực sự nghĩ gì để giúp họ ngăn chặn hắn. Chương 3. Ngôi nhà cười, phần 3. Mở đầu bằng một khoảnh khắc lắng lại hiếm hoi. Batman, giữa đêm tuần tra, tự vấn về ý nghĩa của việc làm cha, về những gì anh còn giữ lại được từ cha mẹ mình, và về việc liệu một người khoác áo choàng rơi có bao giờ đủ tư cách nuôi dạy ai. Đó là nền tâm lý cho toàn bộ chương này. Một Batman đang phải học cách tin tưởng một cách miễn cưỡng vào chính đứa con trai của kẻ thân cận nhất với mình. James Gordon Jr. chính thức bước vào cuộc. Không chỉ là một cựu tội phạm được thả ra cho có, mà là kết quả của một chương trình phục hồi bí mật do chính Wayne Enterprises tài trợ. Một loại thuốc thử nghiệm tên Diaxamine 2, kết hợp với vòng theo dõi mắt cá chân, được thiết kế để kìm nén hoàn toàn bản chất sát nhân bẩm sinh, từng khiến James phải vào viện tâm thần nhiều năm trước. Gordon thú nhận với Batman, ông đặt cược cả danh dự lẫn tình cha con để đưa con trai ra khỏi bóng tối đó. Và giờ đây, buộc phải đặt cược thêm một lần nữa, giao cho James nhiệm vụ nguy hiểm nhất đời, dùng chính đầu óc tội phạm thiên tài của mình để nghĩ như con quái vật đang săn đuổi Gotham. Cả ba người, Batman, Gordon và James, cùng xác nhận một sự thật đáng sợ. Hệ thống phòng thủ Last Laugh ở chính trái đất này chỉ có thể được kích hoạt khi có đủ cả hai chữ ký sinh trắc học của Bruce Wayne lẫn của ủy viên Gordon. Nghĩa là nếu con quái vật muốn vô hiệu hóa lá chắn cuối cùng của thành phố, hắn cần bắt được hoặc giết chết cả hai người cùng lúc. Batman và James lập tức lao xuống hệ thống hồ chứa nước ngầm của Gotham, tìm điểm mà con quái vật có thể lợi dụng để phát tán chất độc thời gian Dark Matter vào nguồn nước toàn thành phố. Nhưng cuộc điều tra dưới lòng đất bị cắt ngang bởi một trận phục kích. Chính Grim Knight xả súng ập tới giữa hệ thống đường ống tối tăm, đòi giao nộp Gordon. Batman vừa đấu súng vừa che chắn, và ngay giữa trận đánh, con quái vật ra đòn tâm lý. Grim Knight bắn nổ động cơ một chiếc máy bay chở khách, chuyến bay National 378, 72 người trên khoang, 41 trong đó là dân Gotham. Rồi ra tối hậu thư, nếu không giao nộp ủy viên Gordon, thì hắn sẽ để cả chiếc máy bay đâm thẳng xuống khu Midtown. Batman kịp cứu được máy bay và nói thẳng một điều then chốt. Kẻ con quái vật thật sự cần không phải James mà chính là Gordon cha, nửa còn lại của chìa khóa kép mở hệ thống phòng thủ thành phố. Song song đó, tại sao huyệt Iceberg Lounge của Oswald Cobblepot, tức Penguin, chính con quái vật Batman Who Laughs đích thân xông vào, đốt cháy cả sảnh. Nó thì thầm với Penguin rằng, ở gần như mọi vũ trụ, kẻ thù cuối cùng của Batman không phải Joker mà chính là Penguin. Rồi nó kết liễu lão ngay tại đó. Nhưng trước khi lão tắt thở, con quái vật gieo vào tai lão một đầu mối về chuyện bản xúc sắc trong sòng bạc lăn quá công bằng. Hãy điều tra một gã tay chân tên Malone. Penguin hấp hối, chỉ kịp lẩm bẩm Matches Malone. Chính là cái mật danh mà Bruce Wayne bao lâu nay vẫn cài vào tổ chức của Penguin để thao túng nó từ bên trong. Trở lại dưới lòng đất Gotham, cuộc truy tìm nguồn nước nhiễm độc dần lộ ra một sự thật còn đáng sợ hơn cả con quái vật. Chính James đang bắt đầu suy yếu. Anh thú nhận với Batman rằng mình đã bị nhiễm bởi thứ gì đó tỏa ra từ con quái vật kia. Và chỉ còn đúng khoảng một tuần kháng độc trước khi bản chất sát nhân bị kìm nén bấy lâu có nguy cơ trỗi dậy trở lại. Giữa cơn hoảng loạn, James trải lòng về một cảm giác trống rỗng đã đeo bám anh suốt đời, về việc phải học cách giả vờ cảm xúc bình thường mỗi ngày. Trong khi Batman run rẩy hiếm thấy thú nhận lại với anh, có lẽ lần này tôi sẽ thua hắn thật, James. Lần đầu tiên trong đời làm Batman không còn hiệu quả nữa. Nay giữa khoảnh khắc yếu lòng đó, Alfred gọi khẩn cấp. Gã Joker bị giam giữ trong Batcave, dù đã bị trói chặt và tiêm thuốc an thần liều cao, vẫn bằng cách nào đó vùng dậy, tấn công Alfred rồi bỏ trốn. Vừa chạy vừa cười rú lên những câu vô nghĩa đầy ám ảnh, kiểu người đang làm tan nát trái tim ta. Ngay sau tin đó, một điều bất thường bắt đầu lộ ra nơi chính Batman. Anh vô thức lặp lại câu nói kỳ lạ, người nói đúng, ai cũng đúng cả. Như thể chính anh cũng đang bắt đầu bị thứ gì đó thẩm thấu vào đầu, giống hệt cách James đã bị nhiễm. Bruce vội vã trở về Wayne Manor, nhưng ngay tại lối vào quen thuộc qua chiếc đồng hồ quả lắc, hệ thống báo từ chối truy cập. Cánh cửa xuống hầm Batcave khóa chặt trước mặt chính chủ nhân của nó. Anh buộc phải vòng ra một lối vào phụ bí mật, một miệng cống cũ kỹ ít ai biết tới. Trong khi phía trên, Alfred hớt hải chạy khắp dinh thự gọi lớn: "Cậu chủ Bruce, cậu ở đâu?" mà không nhận được hồi âm. Khi Alfred cuối cùng cũng lần xuống được hầm, cảnh tượng trước mắt khiến ông chết lặng. Toàn bộ số thuốc kháng độc Joker Toxin dự phòng, thứ duy nhất còn giữ cho Joker thật không hóa thành quái vật, đã bị đập nát không còn một lọ nào nguyên vẹn.
Và giữa đống đổ vỡ đó là Bruce, đang chế tạo một thứ gì đó trong bóng tối. Giọng nói đều đều rợn người. Có lẽ cả kế hoạch bấy lâu, kế hoạch trèo ra khỏi bóng tối, học cách can đảm, ngay từ đầu đã sai hoàn toàn. Rằng con dơi vốn chỉ là một sứ giả từ địa ngục, chỉ có nhiệm vụ mách bảo con người phải làm gì, chứ không phải để họ biến thành nó. Và rằng có lẽ, suốt bao năm qua, chính anh đã hiểu sai thông điệp đó ngay từ đầu. Alfred gào lên hỏi anh đang chế tạo thứ gì. van nài anh dừng lại, rằng làm Batman vẫn luôn hiệu quả. Nhưng Bruce chỉ đáp lại lạnh lùng: không còn nữa, không phải với hắn. Hắn chính là kế hoạch, từ giờ và mãi mãi. Hắn chính là kế hoạch. Alfred lùi lại trong kinh hoàng, còn Bruce, tay ôm mặt, chỉ khẽ buông một câu duy nhất đầy tiếc nuối: tôi xin lỗi, người bạn già. Chương 3 khép lại bằng một lời thì thầm lạnh gáy, vọng ra từ bóng tối. Kế hoạch, dù là kế hoạch nào, cũng có thể thay đổi. Chương 4 mở đầu bằng một khoảnh khắc lắng đọng hiếm hoi giữa cơn bão. Bruce, giữa một đêm tuần tra tồi tệ, tự nhắc mình một câu châm ngôn cổ của bộ tộc Miagani từng sống ở Gotham trước khi bị thảm sát. Hạnh phúc là nhìn thế giới qua đôi mắt trẻ thơ. Anh nhớ về Dick Grayson, Robin đầu tiên, với đôi mắt vô tư nhất, nhẹ tênh nhất anh từng biết, và tự nhủ mỗi khi nghi ngờ chính mình, anh sẽ cố nhìn mọi thứ qua ánh mắt của những đứa con mình từng nuôi dạy, cảm nhận lại niềm vui, sự bình yên ấy. Nhưng ngay sau đó, mạch phim cắt thẳng xuống Batcave hiện tại, nơi câu chuyện lộ ra một sự thật rùng rợn. Đôi mắt Bruce giờ đỏ rực như than, làn da quanh mắt nứt nẻ như bị thiêu đốt, và Alfred đang gào lên kinh hoàng: "Nài đã làm gì vậy?" Bruce, giọng lạnh tanh chỉ đáp: "Tôi làm điều tôi phải làm." Hóa ra, ngay từ đêm trước, Bruce đã tự tay rèn ra một chiếc mặt nạ, một tấm kính che mắt làm từ chính Dark Metal tước ra từ lòng Gotham, gắn trực tiếp lên mặt mình. Alfred, người đã cảnh báo trước, giải thích: thứ vật liệu đó được đồng bộ với đúng loại năng lượng mà đôi mắt của Batman Who Laughs sử dụng để nhìn xuyên qua đa vũ trụ tối, để đọc được nỗi sợ, ham muốn, dục vọng sâu kín của con người. Nếu học được cách dùng nó, Bruce có thể đoán trước hắn sẽ đưa Bruce Wayne nào từ vũ trụ nào xuyên qua kế tiếp, đánh bại hắn ngay trên chính sân chơi của hắn. Nhưng cái giá là quá lớn. Ngay khi vừa gắn xong, một cơn điên loạn tạm thời ập tới. Bruce lao vào đánh Alfred không thương tiếc, buông ra những lời cay độc không thể tưởng tượng nổi, rằng bao năm qua Alfred chỉ toàn kìm hãm anh, rằng ông chưa từng thực sự là một người cha. Trước khi kịp bừng tỉnh, hoảng loạn nhận ra mình vừa làm gì, ôm lấy Alfred đang khóc mà xin lỗi rối rít. Anh thì thầm với ông: Batman chưa bao giờ là vì bản thân anh, mà luôn vì Gotham, vì tất cả những người khác. Và giờ, anh cần học cách nhìn thế giới đúng như con quái vật ấy nhìn, để hiểu hắn. Mạch chuyện bất ngờ chuyển hẳn sang góc nhìn của chính con quái vật. Hắn đang giam giữ ủy viên Gordon của thế giới chúng ta, gọi ông là người bạn tốt nhất của hắn, dù chưa từng thực sự gặp, bởi ở thế giới của hắn, chính vị Jim Gordon nơi đó đã chết từ rất sớm, khi Joker gài một cuốn sổ tay bẫy axit khiến ông mất cả sống mũi rồi qua đời. Đúng là bước ngoặt đã đẩy Batman của thế giới ấy vượt qua lằn ranh giết Joker. Và từ hành động giết chóc đó, con quái vật mang tên Batman Who Laughs đã ra đời. Hắn dẫn Gordon xuống một xào huyệt bí mật ngay dưới lòng Gotham, khoe đã thu thập đủ 4 trong 6 bình chứa huyết thanh cần thiết để thay đổi cả thành phố, còn châm chọc rằng chính Grim Knight, kẻ tòng phạm của hắn, lại chẳng phải bạn bè gì với hắn ở thế giới gốc của gã. Song song đó, Bruce lái xe xuyên Gotham trong lớp cải trang, dùng chiếc mặt nạ Dark Metal để đọc dòng năng lượng portal của Grim Knight. Nhưng quan trọng hơn cả, để nhìn thấy những người dân bình thường đang đi lại ngoài kia, những gia đình đẩy xe nôi giữa phố, và tự nhắc mình họ chính là những đứa trẻ của Gotham, là lý do thật sự anh làm tất cả chuyện này. Khoảnh khắc bình yên đó vụt tắt ngay sau đó bởi một cảnh tượng kinh hoàng. Hàng loạt bóng người đỏ rực ma quái xuất hiện khắp thành phố, ẩu đả với chính bản thân họ. Một băng ca bệnh viện bị cuốn vào giữa cơn hỗn loạn liên triều. Alfred xác nhận qua radio rằng Grim Knight đang lợi dụng lưới điện thành phố để dồn năng lượng vào những mảng Dark Metal còn sót lại, tạo ra các cổng không gian, tự do lựa chọn đưa những Bruce Wayne nào từ vũ trụ khác xuyên qua. Bruce lập tức xin Alfred nối máy cho James Gordon Jr., người đã thu hẹp danh sách hồ chứa nước khả nghi xuống còn 3. Giữa cuộc trò chuyện, James bất giác trải lòng với bản chất thật của mình. Tôi vốn đã là chính tôi từ rất lâu trước khi giết ai. Cái dốc trơn không nằm ở hành động, mà ở niềm tin. Batman, giọng run rẩy hiếm thấy, thú nhận lại. Cách nhìn thế giới của con quái vật quyến rũ đến đáng sợ. Mọi thứ bỗng trở nên hợp lý một cách gọn gàng đến ám ảnh. Anh vẫn còn nhớ cảm giác đó, dù đã từ bỏ nó từ lâu. Trước khi cúp máy, James hỏi thẳng: nếu Batman thắng, nhưng không thể ngăn được thứ đang xảy ra với chính bản thân mình, anh có phương án dự phòng cuối cùng không?
Batman chỉ đáp lại đúng hai chữ đầy hoài nghi: Batman. Mạch phim lùi về 3 tiếng trước đó, tại một khu chứa tài nguyên bí mật của hệ thống Last Laugh dưới lòng Gotham. Batman mang theo chính gã Joker thật, vẫn bị giam giữ, bị dùng như một công cụ hiểu biết để giúp kiểm tra nguồn nước có nhiễm độc hay không. Ngay khi việc kiểm tra vừa xong, một khoảnh khắc gây sốc ập tới khiến Batman thảng thốt hét lên. Ngay sau đó là một cuộc đối đầu tay đôi đầy cảm xúc giữa hai kẻ thù chuyển kiếp trên một cây cầu hẹp. Joker gào lên hỏi tại sao Batman lại đến đây để hại hắn, đánh hắn, tra tấn hắn, giết hắn, rồi tự trả lời chính câu hỏi đó trước khi tiết lộ một sự thật chấn động. Chính hắn, chứ không phải ai khác, đã tự tay cấy thứ độc tố vào tim mình từ trước, như cái bẫy cuối cùng, vĩnh viễn của hắn dành cho Batman. Joker tuyên bố cả hai sẽ mãi mãi là kẻ thù của nhau, rằng hắn tin một ngày nào đó mình sẽ thắng, sẽ được thấy Batman quỳ gối tuyệt vọng khi thành phố sụp đổ, nhưng chỉ một lần duy nhất. Ngay lúc này, hắn muốn Batman biết sự thật, hắn không hề muốn thắng. Hắn không muốn ai trong hai người thắng cả. Mãi mãi, cuộc trò chuyện khép lại bằng một khoảnh khắc vừa đen tối, vừa cảm động hiếm có. Joker thú nhận nếu chính hắn cũng hóa thành con quái vật kia, hắn sẽ không đủ tỉnh táo để tự kết liễu bản thân đúng lúc, nên hắn nhờ Batman làm việc đó thay hắn nếu cần. Rồi hắn đùa cợt sẽ bắn vỡ đầu Batman, ngoéo tay hứa rồi, mong Batman chết. Trước khi bất ngờ đổi giọng, hắn không tới đây để nói lời từ biệt, mà để chúc Batman may mắn. Batman, trong dòng suy nghĩ của chính mình, thừa nhận đó là âm thanh đáng sợ nhất anh từng nghe. Tiếng cười của Joker lúc rời đi. Mạch chuyện quay lại hiện tại. Tại Blackgate, chiếc mặt nạ Dark Metal của Batman phát hiện năng lượng portal đang tăng vọt ngoài mọi thang đo. Tại đúng khu giam giữ cũ, từng chuyển tù nhân từ Arkham sang, Alfred kịp cảnh báo qua radio. Nếu cánh cổng liên triều có thể đưa những Bruce Wayne khác xuyên tới đây, rất có thể nó cũng sẽ hút chính Batman sang phía bên kia. Đúng lúc đó, một giọng quát "Đứng yên!" vang lên, và Batman nhận ra mình đã thực sự bị cuốn qua cổng không gian. Anh xuất hiện giữa một đám đông cảnh sát bạo động hoảng loạn, đối mặt một viên cảnh sát trẻ đang run rẩy chĩa súng, gào rằng anh chính là kẻ biết cười. Giữa tiếng hò hét đòi bắn của cả toán quân, Batman bình tĩnh gọi đúng tên huy hiệu người lính: David Harper, 29 tuổi, có vợ tên Kelly và con gái 2 tuổi tên Madeline. Kể đúng chi tiết con búp bê Batman nổi bông của bé Madeline phát ra tiếng cười mỗi khi bóp. Vì tôi chính là Batman. Harper hạ súng, tin tưởng đồng ý giúp Batman tìm người anh đang truy tìm. Nhưng ngay sau đó, một tiếng bíp vang lên và Batman lại bị cuốn qua một cổng không gian khác. Lần này tới một Blackgate khổng lồ, to gấp 6 lần bình thường, nơi một Bruce Wayne khác, phiên bản đã hóa thành chính kẻ cai trị của thế giới này, bước ra chào đón anh giữa vòng vây lính gác. Gã Bruce Wayne đó khoe khoang mình từng biến Gotham trở nên gần như hoàn hảo, hoàn toàn nằm trong tầm kiểm soát, trước khi ủy viên Gordon của thế giới này kéo sập tất cả xuống đầu hắn. Hắn tuyên bố sẽ báo thù, đã từng bị Batman của thế giới này săn đuổi, giờ hắn sẽ tự tay săn đuổi ngược lại, và đã mang theo vài con chó săn đặc biệt cho dịp này. Hắn ra lệnh cho Gordon bỏ chạy, rồi quay sang mỉa mai Batman của chúng ta. Đây không còn là Gotham cũ nữa, không còn cổng ra vào, không còn đường lui. Đúng như chính hắn và cả gia đình hắn từng phải trả giá để học được bài học đó. Bruce lại bị hút qua thêm một cổng không gian nữa, lần này rơi xuống ngay giữa đám lính canh, trong đó có cả Harper cũng đã bị cuốn theo. Đám lính hô "Batman who laughs, chặn hắn lại!" Và một kẻ đeo mặt nạ lạnh lùng khác xuất hiện, tàn nhẫn chém chết một người ngay trước mặt Batman, bất chấp lời van xin, rồi quay sang tuyên bố hắn biết hết mọi chiêu trò của Batman, đoán trước rằng ngay lúc này anh đang cố nhìn xuyên qua cơn kinh hoàng trước mắt. Và rồi, một cơn ác mộng bị cưỡng ép hiện ra ngay trong đầu Batman. Hình ảnh Dick Grayson cùng những Robin khác biến dạng thành lũ quái vật cợt nhả kiểu Joker, gầm gừ vồ xé một người đàn ông vô tội đến chết trước mắt anh. Trong khi giọng nói của kẻ thù rót vào tai, anh đang cố nhìn mọi thứ qua ánh mắt những đứa Robin của mình phải không? Nhưng chúng biết cả đấy, Batman. Niềm hy vọng anh từng thấy ở con người chỉ là một lời nói dối. Đó là lý do vì sao Dick, vì sao tất cả bọn chúng luôn chọn đứng thật cao, thật xa. Hãy để ta lột luôn cả lớp mặt nạ số hóa này ra để anh thấy rõ. Đứa con thật sự trung thành nhất của anh chính là Batman who laughs. Cơn ảo giác vụt tắt kéo Batman trở lại thực tại tàn khốc. Harper giờ đã hoàn toàn tin rằng chính Batman là kẻ đã giết Bruce Wayne của thế giới này và đang mang theo một thiết bị kích nổ, hét lệnh cho cả toán quân nổ súng. Và chương 4 khép lại giữa một loạt đạn xối xả nhắm thẳng vào Batman. Chương 5 mở ra bằng một hồi ức thời thơ ấu của Bruce. Cậu bé đứng giữa sân ga tàu điện ngầm, nắm chặt một đồng token trong tay.
Nghe cha nói rằng ngay lúc này, cậu đang cầm trong tay tất cả những gì thành phố này đại diện. Bruce tự bạch, giọng trưởng thành vọng về. Anh là Gotham, Gotham là anh. Cả hai chỉ là một ý niệm duy nhất. Ý niệm rằng con người có thể cùng nhau trở nên tốt đẹp hơn. Rồi cắt thẳng về giữa làn đạn ở Blackgate. Kẻ đối đầu tiếp tục khiêu khích. Vui khi được làm mình nhỉ Bruce. Giữa lúc khí ga xanh và một vụ nổ hất tung Batman, chiêu bài đọc chi tiết đời tư từng lính gác không còn tác dụng lần này. Đám lính vẫn nã đạn, một giọng nói mơ hồ thì thầm. Chính là họ đó Bruce. Nhưng anh gạt phăng ý nghĩ đó. Tên cai ngục Bruce Wayne của thế giới này đã chết, đầu lia khỏi cổ. Đám lính đòi đạn xuyên giáp và Batman buộc phải dùng chính thi thể mặc giáp của hắn làm lá chắn. Từng viên đạn xuyên qua như từng nhát dao găm vào người. Đến nước cùng, anh phá vỡ được lớp phòng thủ tâm lý của binh lính bằng cách gọi thẳng tên và kể vanh vách chi tiết đời tư của từng người. Chuyến xe buýt nguy hiểm của cha sĩ quan Jimenez, nỗi sợ cầu thang thoát hiểm của sĩ quan Lerner. Đám lính khựng lại, bàng hoàng, và Batman tiếp tục dọa sẽ trả thù cả gia đình họ nếu dám gọi viện binh. Ngay sau đó là một khoảnh khắc rợn người. Chính Batman, hay đúng hơn, một phần trong anh đã bị nhiễm độc, buông ra câu bởi vì ta chính là Batman who laughs. Trước khi dẫn ai đó xuống một cầu thang, nơi một chiếc găng tay dính máu rơi lại phía sau. Dưới đó là một cảnh tượng kinh hoàng hơn nhiều. Những sinh vật lai Joker Robin gớm ghiếc đang vồ lấy một người đàn ông. Và kẻ đứng sau tất cả tiết lộ với ủy viên Gordon rằng đó chính là tất cả các phiên bản đa vũ trụ của con trai ông, James. Batman Who Laughs đã biến từng James Gordon Jr. của từng thực tại khác nhau thành quái vật. Như thể một phần trong họ luôn khao khát điều đó. Một con dao khắc hình rơi, món quà các sĩ quan từng tặng Gordon sau ngày ông được phục chức, bị mang ra đe dọa sẽ moi bụng ông, rồi cho đứa con trai ăn thịt. Gordon bị hất xuống nước, chơi với, bị đám quái vật rượt đuổi giữa tiếng cười. Chạy tiếp đi, vui hơn đấy. Ngay khi một trong những con quái Joker Robin gần chạm được tới ông, gọi bố ơi bằng giọng méo mó, hai phát súng vang lên. Chính James Gordon Jr. thật, phiên bản của thế giới này, đội mũ len đỏ đã bắn hạ chính bản sao quái dị của mình để cứu cha. Giữa dòng nước, hai cha con tái ngộ trong nghẹn ngào. Gordon không tin nổi con trai lại tìm được mình. Còn James chỉ ậm ừ rằng cậu vẫn còn nhớ những đường hầm này, như thể phần bản năng tội phạm cũ đang len lỏi trở lại trong cậu. Song song đó, Batman bị cuốn vào một ảo giác, hay đúng hơn là một ký ức bị cưỡng ép nhìn thấy, về tòa án cũ của một thực tại khác. Một kẻ mặc giáp vàng, tai nhọn như cú, tay lầm lăm dao găm, bước vào trước hội đồng để xin một ân huệ nhỏ. Hội đồng nhạo báng hắn, đòi xử tử, thậm chí để một cô bé ngồi xe lăn, thành viên nhỏ tuổi nhất, quyết định số phận hắn. Nhưng kẻ mặc giáp vàng chỉ cười khẩy, hắn đã ra tay trước rồi. Toàn bộ đội vệ binh Talon của họ đã bị hắn biến thành công cụ giết chóc. Các lối thoát trong mê cung đã bị hắn gài bom. Và giữa tiếng boom boom boom, cả hội đồng, kể cả cô bé ngồi xe lăn, bị xóa sổ trong một tiếng thét vọng xuống vực sâu. Hắn cười ha hả, tự nhận mình được Batman Who Laughs chống lưng. Và ngay sau đó, chính Batman Who Laughs lên tiếng, thì thầm với hắn: ta đã tiếp quản ngươi và trở thành thủ lĩnh của ngươi. Những chú chim của ngươi đâu rồi Bruce? Cả thế giới của ngươi biến mất hết rồi. Giờ ngươi ở đây với ta. Kẻ mặc giáp vàng chính là một Bruce Wayne khác đã mất tất cả, gào lên: ngươi là ai? Trước khi gục xuống thều thào, ta không còn nhận ra chính mình nữa. Ảo giác tan biến, Batman quay lại hiện tại trên một mái nhà, tiếp tục độc thoại về Gotham, rằng Batman chính là Gotham, và Gotham là về việc con người cùng nhau trở nên tốt đẹp hơn. Trước khi một cuộc gọi khẩn từ James cắt ngang, cha con họ đang mắc kẹt dưới cống, cần được giải cứu ngay. Cảnh chuyển về hang rơi, nơi cả nhóm đoàn tụ. Gordon xác nhận đã tận mắt thấy hang ổ của Batman Who Laughs. Hắn đã có 4 trong 6 bình chứa huyết thanh cần thiết để biến con người thành phiên bản tồi tệ nhất của chính họ. Batman kích hoạt phương án cuối cùng, Last Laugh, một hệ thống cách ly khẩn cấp, đòi hỏi cả anh và Gordon phải xác thực trong vòng 2 phút. Nếu không, nó sẽ tự khóa 7 ngày. Một khi kích hoạt, Last Laugh sẽ cắt đứt Gotham khỏi lưới điện quốc gia, khỏi nguồn nước bên ngoài, biến cả thành phố thành vùng cách ly. Nhưng cũng là cách duy nhất ngăn Batman Who Laughs đầu độc nguồn nước thành phố. Gordon giọng nghẹn ngào đọc mật khẩu kích hoạt, câu nói của bộ tộc Miagani trên đồng token tàu điện cũ với đôi mắt mới, và đồng hồ bắt đầu đếm ngược 1 phút 59 giây. Ngay khi đồng hồ chạy,
Batman Who Laughs chiếm xóm một màn hình, cầu xin Batman đừng nhấn nút. Hắn phơi bày một tấm bản đồ cổ từ năm 1699 của tòa án cú, chứng minh rằng ngay từ đầu, Gotham và cả hệ thống Last Laugh chưa từng được thiết kế để làm nơi trú ẩn, mà là một pháo đài quyền lực, kho vũ khí, kho dịch bệnh giấu kín, bến tàu bí mật. Tất cả phục vụ cho một kẻ mạnh hơn được ấp nở bên trong nó. Hắn rót vào tai Batman rằng bạn bè anh rồi sẽ nói dối, rằng họ yếu đuối và nhỏ nhen chẳng khác gì Gotham đã trở thành, rằng mục đích thật sự của thành phố này luôn là chinh phục. Xen giữa lời dụ dỗ đó là một ảo ảnh khác, một kẻ đeo mặt nạ được gọi là người anh em, bị đánh thức ký ức thời thơ ấu về chính chiếc token tàu điện ấy, được thuyết phục rằng giờ đây hắn đã thấy được sự thật. Ngay sau đó, hắn bị xé toạc bởi một loạt dao găm nổ tung, như một lời cảnh cáo cho bất kỳ ai dám nghi ngờ. Alfred hoảng loạn cầu xin Batman dừng lại, cảnh báo rằng nồng độ độc tố trong máu anh đã gần bão hòa, rằng anh không còn nhìn mọi thứ rõ ràng nữa. Nhưng ông cũng nhắc anh nhớ rằng gia tộc Wayne từng một mình đứng lên vì lẽ phải, rằng đó mới là con người thật của anh. Đồng hồ tụt xuống còn 20 giây, rồi 10 giây, và nỗ lực ngăn cản dường như thất bại. Nhưng đúng vào giây cuối cùng, Batman gõ những phím cuối cùng, thì thầm đúng mật khẩu của riêng mình. Với đôi mắt mới, và màn hình bật sáng dòng chữ Last Laugh đã kích hoạt, cả Gotham chính thức bị phong tỏa khỏi thế giới bên ngoài. Nhưng ngay trong khoảnh khắc chiến thắng ấy, một ý nghĩ lạnh người vẫn lởn vởn. Có khi đây chính xác là điều Batman Who Laughs muốn ngay từ đầu. Chương 6. Mở ra giữa bầu trời Gotham rực lửa hoàng hôn. Khi hàng loạt drone rơi giăng kín không trung, niêm phong từng lối ra vào thành phố. Last Laugh cần chọn 2 tiếng đồng hồ để kích hoạt hoàn toàn. Và suốt 2 tiếng đó, không một ai trong thành phố còn có thể cười nổi. Dưới hầm Batcave, Batman gần như kiệt quệ. Lượng hồng cầu khỏe mạnh trong máu anh chỉ còn khoảng 10%. Alfred van nài anh vào buồng đông lạnh để làm chậm quá trình nhiễm độc, nhưng anh từ chối. Anh giải thích lý do kích hoạt Last Laugh. Hệ thống này tạm thời giành lại quyền kiểm soát toàn bộ lưới điện Gotham từ tay Grim Knight. Chỉ là vấn đề vài tiếng trước khi hắn hack ngược lại được. Nhưng đó là khoảng thời gian đủ để giăng bẫy. Gordon và James bàn bạc kế hoạch. Batman sẽ một mình tới dinh thự, đối đầu trực diện với con quái vật Batman Who Laughs. Còn hai cha con Gordon khoác giáp chống đạn xuống hồ chứa, chặn Grim Knight. Song song, đàn drone rơi rải khắp thành phố, thứ được cho là chất kháng độc, đề phòng hắn đầu độc nguồn nước. James cảnh báo, anh gần như đã hoàn toàn hóa thành con quái vật kia rồi. Làm sao có thể thắng nổi? Batman chỉ đáp lại, chính vì lẽ đó, anh gần như đã là hắn. Anh mới có cơ hội. Ở một góc khác của thành phố, Grim Knight ngắm bắn tỉa từ xa vào một buổi lễ trao giải của quỹ Wayne, nơi một phiên bản Bruce Wayne hạnh phúc từ vũ trụ khác, một Bruce mồi xe lăn đang được cả gia đình người rơi vinh danh, trao cho một huy hiệu rơi mạ vàng. Chính team thay mặt Dick, Babs, Steph, Damian, Cass và mọi người trao món quà ấy. Ngay khi ông Bruce xe lăn vừa ngỏ lời cảm ơn, một phát đạn vang lên. Con quái vật khoe đã khiến ông ta biến mất ngay trước mắt Bruce, xóa sổ thêm một phiên bản Bruce hạnh phúc nữa, rồi cảnh báo chỉ còn chưa tới 1 giờ trước khi sự thay đổi hoàn tất. Ngay sau đó, Batman bị cuốn vào một cơn ảo giác xoáy đầy năng lượng tối. Hàng ngàn phiên bản Bruce Wayne trải khắp đa vũ trụ tăm tối, tất cả đều hạnh phúc hơn phiên bản của chúng ta. Giọng nói của con quái vật vang lên. Hắn đã rút hết năng lượng khỏi mọi điểm chứa Dark Metal trong thành phố, trừ một nơi duy nhất, ngay dưới Wayne Manor, để dồn toàn lực mở một cánh cổng đủ lớn, kéo Bruce Wayne cuối cùng xuyên qua trong vòng 1 giờ. Trừ khi Batman làm đúng theo lời hắn. Song song đó, tại Batcave, James Gordon Jr. vẫn bị giam dưới hệ thống an ninh khóa theo ADN. Van Sintra một lần nữa được tin tưởng. Thú nhận suýt nữa đã ném thuốc xuống hồ chứa vì là người tử tế đau đớn đến mức nào, nhưng cuối cùng đã không làm vậy. Gordon vẫn còn quá nhiều vết sẹo từ những lần bị phản bội, từ chối. Cha xin lỗi James, nhưng không, James lặng lẽ chấp nhận, và ngay sau đó, kho vũ khí vẫn mở ra cho cậu, như một sự tin tưởng nửa vời trong hoàn cảnh bắt buộc. Batman giờ chỉ còn dưới 5% hồng cầu khỏe mạnh, từ chối mọi lời khuyên dừng lại. Dặn Alfred hứa sẽ tránh xa, không phải tránh xa con quái vật, mà tránh xa chính anh. Khi Batman Who Laughs xuất hiện, khắp thành phố, những kẻ tội phạm khét tiếng cũng cảm nhận được điều gì đó đang dâng lên từ tận nền móng 400 năm của Gotham. Tự hỏi liệu cả thành phố có sắp cùng bật cười với con quái vật hay không. Bruce tìm đến tận dinh thự đổ nát để đối đầu trực diện. Batman Who Laughs cười khẩy, bảo hắn ngửi được mùi máu của Bruce như soi gương. Batman đáp trả, ta sẽ không bao giờ là người. Nhưng con quái vật kể lại chính câu chuyện biến đổi của hắn. Thời điểm hắn không làm gì cả,
đợi cả gia đình đến thăm, rồi giết sạch tất cả. Sau đó ung dung uống một ly nước mát, một lời cảnh báo trần trụi cho những gì đang chờ Batman nếu anh cũng chọn không hành động. Cùng lúc đó, dưới hồ chứa nước, hai cha con Gordon trong bộ giáp chống đạn lao vào chặn Grim Knight. Trên cây cầu hẹp, Grim Knight, phiên bản Batman súng ống đến từ thế giới của con quái vật, quật ngã cả hai rồi rót vào tai họ một câu chuyện ám ảnh. Ở thế giới của hắn, vì Gordon mải mê săn hắn mà chẳng còn thời gian cho con trai. Không một ai, kể cả Bruce Wayne, thực sự tin tưởng cậu, cho tới ngày James Gordon Jr. treo cổ tự vẫn trong tù. Trở lại cuộc đối đầu chính, Batman Who Laughs xoáy sâu vào vết thương tâm lý lớn nhất của Bruce. Hắn tấn công thẳng vào ký ức hạnh phúc nhất thời thơ ấu của anh, cố gắng biến nó thành một cái bẫy. Nhưng Bruce đứng chắn giữa con quái vật và hình ảnh cậu bé Bruce trong ký ức. Hét cậu bé chạy thật xa, thề sẽ không để nó chạm tới. Con quái vật chỉ cười khẩy. Đây chưa bao giờ là bẫy của Bruce cả. Rồi đến cú twist chấn động nhất trường. Batman Who Laughs tuyên bố hắn không hề cần bất kỳ Bruce Wayne hạnh phúc nào được kéo qua cổng không gian nữa. Bởi vì phiên bản Bruce Wayne hạnh phúc nhất trong toàn bộ sự tồn tại, phiên bản cuối cùng hắn cần cho mẻ huyết thanh sau cùng, chính là phiên bản đã buông bỏ hết nỗi buồn, buông bỏ những lý tưởng sai lầm, để trở thành đúng con rơi thật sự mà hắn luôn hình dung. Và đó chính là Batman của chúng ta. Ngay lúc này, khi máu anh gần như đã bão hòa hoàn toàn độc tố, Batman chỉ kịp hét lên một tiếng không, tuyệt vọng. Trên cây cầu, Grim Knight tiếp tục xoáy vào vết thương của James Gordon Jr. rằng cha cậu chưa từng thực sự tin hay yêu thương cậu. Ủy viên Gordon nghẹn giọng, gào lên rằng ông yêu con trai mình vô điều kiện dù cậu tốt hay xấu, rằng ông đã sai khi từng nghĩ khác, nhưng đáp lại ông chỉ là một câu lạnh người đầy cam chịu. Không, ông đã không sai. Một khoảnh khắc bi kịch bỏ lửng số phận của hai cha con giữa dòng nước. Chương 6 khép lại bằng hình ảnh tàn khốc nhất từ đầu series tới giờ. Batman Who Laughs, mối đắc thắng ngay trên người Batman, đã hoàn toàn gục ngã. Rút một ống huyết thanh xanh lét ngay từ cánh tay anh, thì thầm: chính là ngươi. Này lúc này, khi ngươi trở thành ta. Và đâu đó, giữa tiếng cười vang khắp thành phố, có thể nghe thấy âm thanh cuối cùng. Tiếng cười của cả hai người bọn họ hòa là một. Chương 7, chương cuối cùng, mở ra bằng chính ký ức của con quái vật. Khoảnh khắc hắn để Bruce cũ ra đi mãi mãi. Cái cảm giác khi mọi thứ rắc rối bỗng dưng trở nên rõ ràng đến lạ. Khi hắn ngừng chống cự, ngừng đeo mặt nạ, chỉ đơn giản chấp nhận con người thật sự của mình. Hắn cầm một ống tiêm huyết thanh vàng óng, thì thầm rằng hạnh phúc thật sự chính là khi ta trở thành đúng con người ta luôn được sinh ra để trở thành. Cảnh flashback đưa mình về Wayne Manor của thế giới hắn. Một kẻ khoác giáp rơi từng là đồng minh, người anh em của hắn, đứng cạnh gật gù công nhận cậu đã đúng. Rồi hình ảnh một cậu bé chạy về phía dinh thự lúc hoàng hôn. Khoảnh khắc cuối cùng của Bruce cũ trước khi biến mất vĩnh viễn, nhường chỗ cho Batman Who Laughs thành hình trọn vẹn. Cắt về hiện tại, Batman Who Laughs giờ đã hoàn toàn nguyên hình quái vật, cầm chiếc ống tiêm thử máu. Nếu đèn báo chuyển đỏ, nghĩa là máu trong đó đủ để hoàn thành mẻ huyết thanh cuối cùng hắn cần, đủ để thay đổi cả thành phố này thành đúng những gì nó luôn phải là. Hắn rút súng, chĩa thẳng vào Batman, tuyên bố chỉ có thể có một kẻ chiến thắng duy nhất và cảnh báo lạnh lùng: sẽ không có cái kết có hậu nào chờ đợi ở đây cả. Câu chuyện nhảy xuống dưới hầm Batcave, trên một cây cầu hẹp bắc ngang dòng nước ngầm. James Gordon Jr. bị Batman Who Laughs khống chế tâm trí hoàn toàn, đang ghì chặt cha mình, gằn giọng đổ hết tội lỗi lên những quy tắc giả tạo bấy lâu đè nén cậu. Tuyên bố từ nay không còn ai giữ được đầu gối khỏi cổ họng thành phố này nữa. Nhưng Batman phản đòn ngay lập tức, giật lấy con dao khắc hình rơi khỏi tay James trước khi nó kịp chạm vào cổ họng ủy viên Gordon. Giữa trận đánh, Batman Who Laughs ra sức dụ dỗ chính James Gordon Jr. về phe mình. Hắn ví việc trao lại ngọn đuốc cho thế hệ sau như khoảnh khắc buông tay để một con rơi non tự bay khỏi vách đá. Và giờ hắn muốn làm đúng điều đó với James. Hãy nhặt con dao hình rơi lên, đứng về phía hắn để trở thành thứ còn hơn cả một Robin. Hắn ban cho cậu một danh xưng mới đầy quyến rũ và tăm tối: con quạ, chim thần chết. Nhưng Batman đã lường trước tất cả. Anh tiết lộ biết chắc bất kỳ ống tiêm nào con quái vật mang theo cũng sẽ là công nghệ Wayne Tech, nên anh đã cài sẵn một con chip khiến đèn báo luôn hiện đỏ, dù máu thật vẫn xanh, vẫn an toàn. Batman Who Laughs sững người, rồi bật cười khan. Hắn không còn quan tâm tại sao Batman chưa hoàn toàn biến đổi nữa. Hắn từng coi Bruce là người bạn tốt nhất đời mình, nhưng giờ hắn chỉ còn một việc để làm: giết chết anh. Đàn drone rơi đang tiến thẳng về phía các điểm phát nước trong thành phố, mang theo thứ được ngụy trang thành kháng độc, nhưng thực chất chính là huyết thanh của hắn. Chỉ cần con người uống vào,
họ sẽ hóa thành đúng bản ngã đen tối nhất, hạnh phúc nhất của chính mình. Để chứng minh, hắn ép ủy viên Gordon uống thử ngay tại chỗ. Gordon gằn giọng, nghẹn lại giữa cơn biến đổi bắt đầu. Batman lao vào ngăn cản, trúng một phát đạn ngay giữa trận, nhưng vẫn gào lên đúng một tiếng duy nhất: không! Khi con quái vật đe dọa nếu anh không hợp tác, hắn sẽ đơn giản kéo một Bruce Wayne khác từ vũ trụ khác qua để thay thế. Giữa dòng ký ức hỗn loạn, hình ảnh một cậu bé James Gordon Jr. thời thơ ấu ở thế giới của Batman Who Laughs hoảng loạn chạy trốn giữa một nghĩa trang, gào cầu cứu trong khi chính cha cậu giờ đã hóa quái vật sau khi uống thứ huyết thanh giả danh kháng độc, đuổi theo sau lưng cợt nhả: chạy đi, cứ gào lên đi. Ủy viên Gordon thật, dù bị ném xuống nước, vẫn nhất quyết không gọi con trai mình ra để cứu bản thân, chỉ đáp gọn: ta ở đây vẫn ổn. Batman Who Laughs tay cầm dao cong, dụ Batman ra khỏi chỗ nấp giữa nghĩa trang, hứa hẹn sẽ không làm đau anh đâu, nhiều lắm. Nhưng ngay khi hắn lộ diện, Alfred bất ngờ đã liên tiếp nhiều phát súng thẳng vào hắn, hét: chết đi con quỷ! Chỉ để nhận ra, đau đớn hơn cả viên đạn, đây chính xác là những gì con quái vật đã tính toán suốt hơn một năm trời. Ở thế giới của hắn, Alfred chưa từng chết. Ông đã bị chính hắn giam cầm, bỏ đói, thì thầm tra tấn tâm lý liên tục cho tới khi hoàn toàn khuất phục, trở thành người hầu trung thành nhất của hắn. Alfred run rẩy chỉ có thể thốt lên: ta sẽ không bao giờ làm vậy. Nhưng ngay khi con quái vật đắc thắng, tưởng đã biến Alfred thành vũ khí chống lại Batman, sự thật lộ ra, đây chưa từng là bẫy của hắn. Chính Batman mới là người giăng bẫy. Anh đã âm thầm lắp đặt hệ thống súng phóng lao tự động, nạp đầu đạn uranium nhào cao thế tại mọi địa điểm chỉ Bruce Wayne mới biết: Crime Alley, hang rơi, dinh thự và ngay tại nghĩa trang này. Đúng như dự đoán rằng con quái vật sẽ biến trận chiến cuối cùng thành chuyện cá nhân, vì linh hồn của Batman. Hàng loạt mũi lao xuyên qua thân hình quái vật giữa dòng điện cao thế xé toạc màn đêm. Trận chiến tiếp diễn dữ dội. Batman trong cơn giận dữ tột cùng giật tung cả tấm bia mộ khắc tên Martha Wayne làm vũ khí, tuyên bố kẻ đáng khinh hơn cả vị Batman tồi tệ nhất chính là vị Batman đánh bại hắn. Cùng lúc đó, James Gordon Jr. cuối cùng thoát khỏi sự khống chế, tháo được thiết bị điều khiển từ xa gắn trên người quái vật, hét lên trong nước mắt: cảm ơn, kết thúc đi! Khiến con quái vật bị dồn tới đường cùng, cuối cùng lộ nguyên hình hoàn toàn, một sinh vật cơ khí nhện gớm ghiếc, không còn chút hình hài con người nào sót lại. Alfred chết lặng nhìn, còn Batman vẫn không ngừng tay, tiếp tục dồn đòn cho tới khi con quái vật gần như hoàn toàn bị khuất phục. Nhưng ngay khi đàn drone chuẩn bị rải huyết thanh khắp Gotham, một phát súng bất ngờ nổ vang, bắn nát bảng điều khiển trung tâm. Người bóp cò không phải ai khác, chính là Bruce. Lúc này gương mặt đã hóa trang giống hệt Joker, tóc xanh lét, nụ cười toác miệng, nhưng bên trong vẫn hoàn toàn tỉnh táo và làm chủ. Đây chính là mấu chốt của cả màn kịch. Anh cố tình giả vờ đã biến đổi để lừa con quái vật buông lời. Anh chỉ buông gọn một câu: không có chi đâu, rồi bóp cò. Hệ thống báo lỗi, mạch điều khiển đứt phượt. Toàn bộ kế hoạch phát tán huyết thanh của Batman Who Laughs sụp đổ ngay trước ngưỡng cửa thành công. 2 tuần sau, Bruce tỉnh dậy trong hầm Batcave đổ nát, cơ thể quấn đầy băng gạc sau một ca truyền máu khẩn cấp, đang đích thân giám sát việc nung chảy toàn bộ số Dark Matter còn sót lại trong lòng Gotham, để không bao giờ còn cánh cổng nào mở ra đa vũ trụ tối được nữa. Và đây mới là chi tiết khiến mình lặng người, cũng là chỗ mà nhiều bản kể hay nhầm. Nguồn máu cứu sống Bruce không phải của con trai Gordon, mà là của một cậu bé Bruce Wayne đến từ đa vũ trụ tối, thứ huyết tương gần như tế bào gốc phôi thai, vốn được sinh ra từ chính Bruce. Alfred xác nhận ca truyền máu vẫn giữ vững sau 2 tuần. Rồi trong một khoảnh khắc lặng lẽ, ông tiết lộ đã kịp đưa cậu bé ấy trở về đúng thế giới, đúng thời điểm của cậu, và dặn dò một điều: vào một đêm sắp tới, nếu cha mẹ cậu rủ ra rạp xem kịch, hãy tìm cách ở lại nhà. Ít nhất, ông đã cứu được một mạng người, một cậu bé Bruce khỏi chính cái đêm định mệnh trong con hẻm. Bruce xúc động khen lời Alfred đã giữ vững là Batman suốt toàn bộ biến cố, không phải bằng ý chí mà bằng chính một mánh khóe nhỏ. Anh từng ngờ rằng chính Joker đã tự cấy độc tố vào tim mình từ trước, cho mình nhiều thời gian hơn ai từng nghĩ. Và có lẽ một tác nhân làm chậm ẩn giấu nào đó đã giúp anh vẫn giữ được lý trí suốt quá trình bị tiêm nhiễm. Nhưng Alfred, với vẻ mặt nghiêm túc hiếm thấy, tiết lộ sự thật còn chấn động hơn. Ông đã đích thân xét nghiệm thứ độc tố từng làm Bruce biến đổi một phần, và không hề tìm thấy bất kỳ tác nhân làm chậm nào trong đó cả. Nói cách khác, Bruce chưa từng cần một lá chắn hóa học nào để chống lại sự tha hóa. Anh đơn giản là không biến đổi, bởi vì tận sâu trong anh đã luôn là Batman rồi. Alfred còn đùa rằng trò đùa tàn nhẫn nhất mà gã Joker thật có thể chơi
là dành công cho chính điều Batman đã một mình làm được. Đứng lặng nhìn vào bóng tối, Bruce thả trôi suy nghĩ về chính cuộc tranh luận đã đeo bám anh suốt cả hành trình, rằng con quái vật giam trong hầm ngục Hall of Justice không hề sai khi nói cuộc đời này chẳng có ý nghĩa gì, nên hành động duy nhất còn mang ý nghĩa là chiến thắng bằng mọi giá. Nhưng Batman tin ngược lại, chính việc lựa chọn tin rằng mọi hành động của mình đều mang ý nghĩa mới là chiến thắng thật sự. Cả hai niềm tin, suy cho cùng, chỉ là nỗi sợ chung của cả hai người. Rằng tận sâu bên trong, con người vốn dĩ chỉ là những sinh vật lạnh lùng, bản năng, ích kỷ. Ở một góc khác thành phố, tại đồn cảnh sát, James Gordon Jr. giờ đã khoác lại bộ đồng phục học viên màu cam, có một cuộc trò chuyện lặng lẽ với cha. Gordon thú nhận, ông đã gọi điện xin cho con trai được tiếp tục con đường đang đi, rằng nơi cậu đang đứng, dù chưa hoàn hảo, đã là một điều tốt đẹp. Cả hai cùng thừa nhận, chẳng ai trong họ đã thực sự đến nơi cả. Nhưng cả hai đều đang cố gắng, và ai cũng vậy. Trở về Wayne Manor, Bruce ôm chầm lấy James Gordon Jr., trưởng thành trong một cái ôm ấm áp hiếm hoi. Rồi giữa dòng người xe cộ Gotham về đêm, anh cầm phản bác lại chính triết lý của Batman Who Laughs, rằng loài dơi, loài động vật có vú duy nhất biết bay, không hề là biểu tượng của việc buông theo bản năng nguyên thủy như hắn từng rêu rao. Ngược lại, một con dơi bay được chính là nhờ nó chống lại bản chất tự nhiên của mình, kéo căng chính lớp da thịt mình thành đôi cánh đau đớn nhưng tuyệt đẹp để đạt được điều khó khăn nhất. In thư viện dinh thự, Bruce khép lại tất cả bằng một câu đúc kết, rằng làm Batman chưa bao giờ là chuyện biết mình là ai, mà là chuyện mình muốn trở thành ai. Và theo cách riêng của mình, suốt bao năm qua, chính Alfred luôn là người nhắc anh nhớ điều đó. Nhưng trang cuối cùng của cả series để lại một dư âm lạnh gáy. Bruce, trong thư viện dinh thự, khép lại tất cả bằng dòng độc thoại gửi Alfred rằng anh vẫn đang cười ở bên trong thôi, người bạn già, ở bên trong. Rồi ông kính cắt sang ủy viên Gordon, một mình bước giữa phố đêm. Một học viên trẻ lo lắng hỏi, trông ông có ổn không? Và ông chỉ đáp gọn, chưa bao giờ tốt hơn thế. Đúng khoảnh khắc ấy, đôi mắt Gordon bất chợt lóe lên một ánh đỏ vàng kỳ dị, chỉ trong đúng một khung hình duy nhất, như thể một mảnh rất nhỏ của thứ độc tố kia vẫn còn nằm lại đâu đó trong ông, không bao giờ thực sự biến mất hoàn toàn. Và đó chính là cái kết của toàn bộ hành trình 7 số truyện The Batman Who Laughs, một trong những câu chuyện tăm tối, ám ảnh nhất Gotham từng chứng kiến. Khép lại không phải bằng một chiến thắng tuyệt đối, mà bằng một câu hỏi bỏ ngỏ. Liệu ranh giới giữa Batman và con quái vật anh vừa đánh bại có thực sự rõ ràng như ta muốn tin, hay nó vẫn còn âm ỉ đâu đó, chờ ngày trỗi dậy? Cảm ơn anh em đã đi cùng mình suốt cả chặng đường dài này. Hẹn gặp lại ở những video sau. Peace!